Xin chào các bạn. Bạn đã bao giờ gặp phải tình huống này chưa? Bạn đặt stop loss rất cẩn thận, giá vừa chạm đúng stop loss của bạn, sau đó nó quay đầu đi đúng hướng mà các bạn đã giao dịch. Lúc đó, nhiều trader sẽ nghĩ cá mập lại săn stop loss rồi. Nhưng liệu có thật sự tồn tại những cá mập đang ngồi theo dõi từng lệnh giao dịch của trader nhỏ lẻ? Ai thực sự kiểm soát thị trường Forex? Nó có phải là ngân hàng, nhà đầu tư hay là một nhóm bí mật nào đó đứng sau tất cả? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá cấu trúc thật sự của thị trường Forex và tìm hiểu ai mới là những người có ảnh hưởng lớn nhất đến biến động giá. Hãy cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước khi trả lời câu hỏi ai kiểm soát thị trường Forex, chúng ta cần hiểu thị trường này hoạt động như thế nào. Cùng tìm hiểu thị trường Forex thực chất là gì. Forex nó là viết tắt của cụm từ tiếng Anh Foreign Exchange Market. Dịch sang tiếng Việt nó là thị trường giao dịch ngoại hối. Đây là nơi diễn ra hoạt động mua, bán các cái loại tiền tệ trên toàn thế giới. Đặc biệt là Forex không có một sở giao dịch trung tâm như là lĩnh vực chứng khoán. Ví dụ với chứng khoán Mỹ thì bạn có trung tâm giao dịch NYSE, với chứng khoán Việt Nam thì bạn có trung tâm giao dịch HOSE. Nhưng Forex thì không. Đây là thị trường phi tập trung. Các giao dịch diễn ra thông qua một mạng lưới giao dịch toàn cầu. Nó là sự giao dịch giữa ngân hàng, tổ chức tài chính, quỹ đầu tư, doanh nghiệp và các nhà giao dịch cá nhân. Chính những điều này khiến việc kiểm soát hoàn toàn thị trường gần như không thể. Thị trường Forex có thể được hình dung như là một kim tự tháp. Ở mỗi tầng sẽ có những nhóm người tham gia khác nhau. Càng lên cao thì ảnh hưởng của nó càng lớn. Đứng ở vị trí có ảnh hưởng lớn nhất chính là các ngân hàng trung ương. Ví dụ như là Federal Reserve, European Central Bank, Bank of Japan. Họ không giao dịch để kiếm lợi nhuận. Mục tiêu của họ đó là kiểm soát lạm phát, ổn định nền kinh tế và điều tiết cung tiền. Khi các ngân hàng trung ương tăng lãi suất, giảm lãi suất hoặc là công bố chính sách tiền tệ thì toàn bộ thị trường Forex có thể biến động mạnh. Đây là lý do các cuộc họp lãi suất luôn được trader theo dõi rất là sát sao. Ngay dưới ngân hàng trung ương là các ngân hàng thương mại toàn cầu, ví dụ như là JP Morgan Chase, Goldman Sachs, Citigroup. Đây là những tổ chức giao dịch khối lượng cực lớn mỗi ngày. Khi một ngân hàng xử lý các giao dịch trị giá hàng tỷ đô, họ hoàn toàn có thể tạo ra các cái tác động ngắn hạn lên giá. Tuy nhiên, ngay cả những ngân hàng này cũng không thể kiểm soát toàn bộ thị trường, bởi thị trường Forex quá lớn, khối lượng giao dịch toàn cầu mỗi ngày lên tới hàng nghìn tỷ đô. Tiếp theo, tầng thứ 3 đó là các cái quỹ đầu tư. Ví dụ như là các quỹ phòng hộ, quỹ hưu trí, quỹ đầu tư quốc gia. Họ quản lý lượng tài sản khổng lồ. Khi các cái quỹ này thay đổi vị thế, thị trường sẽ có xuất hiện những cái xu hướng lớn kéo dài nhiều tuần hoặc là nhiều tháng. Đây là nhóm thường được cộng đồng trader gọi là smart money hay là dòng tiền lớn. Tầng thứ 4 đó là các tập đoàn đa quốc gia. Đây là một nhóm ít được nhắc đến nhưng rất quan trọng. Ví dụ, một công ty Mỹ bán hàng sang châu Âu, thì khi đó họ sẽ nhận được đồng euro nhưng phải chuyển đổi sang đồng đô la. Những cái hoạt động này tạo ra nhu cầu mua bán ngoại tệ thực tế. Khác với trader ấy, thì mục tiêu của họ không phải đầu cơ mà là phục vụ hoạt động kinh doanh. Tuy nhiên, khối lượng giao dịch của họ vẫn góp phần tác động lên thị trường. Tầng thứ 5, tầng thấp nhất đó là các trader nhỏ lẻ như chúng ta. Mặc dù số lượng trader nhỏ lẻ rất là đông, nhưng xét về quy mô lớn, trader nhỏ lẻ chỉ chiếm một phần khá nhỏ của thị trường. Đây là lý do một cái lệnh buy hoặc là sell của chúng ta gần như không thể làm giá thay đổi. Thay vì cố gắng điều khiển thị trường, trader cá nhân nên học cách hiểu dòng tiền, hiểu xu hướng và đi cùng thị trường. Vậy câu hỏi đặt ra đó là cá mập có thật sự săn stop loss không? Đây là một chủ đề gây tranh cãi nhất. Câu trả lời ngắn gọn cho nó đó là có. Nhưng nó không theo cách mà nhiều người đang tưởng tượng. Không có một nhóm người bí mật ngồi theo dõi tài khoản của từng trader nhỏ lẻ. Tuy nhiên, các tổ chức lớn biết rằng nhiều lệnh stop loss thường đặt tập trung ở những vùng giá nhất định. Ví dụ nó có thể là đỉnh cũ, đáy cũ, những ngưỡng hỗ trợ, kháng cự. Khi giá đi tới những khu vực này, thanh khoản tăng lên và dòng tiền lớn có thể tận dụng điều đó để thực hiện các cái giao dịch khối lượng lớn. Đây là lý do đôi khi chúng ta thấy hiện tượng quét stop loss, phá vỡ giả, bẫy giá. Nhưng điều đó không đồng nghĩa với việc họ nhắm vào riêng bạn. Rất nhiều trader dành quá nhiều thời gian để tìm hiểu cá mập đang làm gì, nhưng lại bỏ qua một câu hỏi quan trọng hơn, đó là tôi đang quản lý rủi ro như thế nào? Dù cá mập tồn tại hay là không, thì quản lý vốn, kỷ luật giao dịch và kiểm soát cảm xúc vẫn là những yếu tố quyết định thành công lâu dài. Có một cảm giác mà gần như trader nào cũng từng trải qua, đó là khi mà bạn buy thì giá giảm, khi mà bạn sell thì giá tăng.
Bạn đặt stop loss thì giá chạm đúng stop loss rồi quay đầu. Và rồi bạn bắt đầu nghĩ, có ai đó đang nhìn vào lệnh của mình, có ai đó đang cố tình chống lại mình. Nhưng hãy thử nhìn vấn đề theo một góc độ khác. Điều gì xảy ra nếu hàng nghìn trader đều cùng học một kiến thức, đều nhìn cùng một biểu đồ, đều đặt stop loss ở cùng một vị trí? Khả năng rất cao là họ sẽ có những quyết định giống nhau. Và đó chính là điều thị trường nhìn thấy, không phải riêng lệnh của bạn, mà là hành vi của đám đông. Trong rất nhiều trường hợp, thứ bị khai thác không phải tài khoản cá nhân của bạn, mà là tâm lý số đông của thị trường. Một hiểu lầm phổ biến đó là các tổ chức lớn dành thời gian để suy nghĩ xem trader nhỏ lẻ đang làm gì. Thực tế, thị trường không phải như vậy. Các tổ chức tài chính lớn quản lý số vốn hàng triệu, thậm chí hàng tỷ đô. Điều họ quan tâm đó là thanh khoản, khối lượng giao dịch, chi phí khớp lệnh, xu hướng kinh tế, chính sách dòng tiền và dòng vốn toàn cầu. Họ không thể đưa ra quyết định dựa trên vài chục hay là vài trăm đô của trader cá nhân. Quy mô đơn giản là quá khác biệt. Điều đó giống như là một con tàu chở hàng khổng lồ ngoài đại dương. Nó không thể thay đổi hướng đi chỉ vì một chiếc lá nổi trên mặt nước. Đây là lý do trader mới cần thay đổi góc nhìn. Bạn đừng hỏi dòng tiền lớn có chống lại mình hay không, mà hãy hỏi dòng tiền lớn đang đi về đâu. Tức là bạn đang muốn biết hướng di chuyển của con tàu khổng lồ đó nó như thế nào. Vậy tại sao việc hiểu dòng tiền lại quan trọng hơn so với việc dự đoán thị trường ạ? Rất nhiều trader cá nhân tiếp cận Forex theo cách này. Họ cố gắng dự đoán, đoán đỉnh, đoán đáy, đoán lần đảo chiều tiếp theo. Nhưng các trader chuyên nghiệp thường có cách tiếp cận rất là khác. Họ quan sát, họ theo dõi, họ phản ứng với những gì thị trường đang thể hiện. Bởi vì không có ai có thể biết chắc tương lai. Ngay cả những ngân hàng lớn, ngay cả những quỹ đầu tư hàng đầu thế giới, điều họ làm không phải là đoán chính xác 100% mà là quản lý xác suất. Và khi hiểu điều này, bạn sẽ bớt bị ám ảnh bởi việc dự đoán đúng và tập trung nhiều hơn vào việc quản lý giao dịch đúng. Nghe có vẻ khó tin, nhưng trader cá nhân cũng có những cái lợi thế riêng của mình. Thực tế, có những thứ mà các tổ chức lớn không thể làm tốt bằng các trader nhỏ lẻ. Lấy ví dụ, một quỹ đầu tư quản lý hàng tỷ đô không thể dễ dàng vào hoặc là thoát vị thế trong vài giây. Mọi quyết định đều phải trải qua một quy trình phức tạp. Trong khi đó, với trader cá nhân thì bạn có thể phản ứng rất là nhanh, có thể linh hoạt, có thể đứng ngoài thị trường bất cứ lúc nào, không bị áp lực của việc giải ngân vốn, không bị áp lực từ khách hàng, không bị áp lực báo cáo hiệu suất hàng quý. Đây là lợi thế mà nhiều trader mới thường bỏ quên. Thay vì cố gắng trở thành một ngân hàng đầu tư, hãy tận dụng những lợi thế mà chỉ trader cá nhân mới có. Thực tế thì cái điều này nó rất là quan trọng đấy ạ. Nếu như mà bạn cố tình đặt cho mình một cái áp lực đó là trong một tháng bạn phải lãi bao nhiêu phần trăm, 5%, 10% hay thậm chí 100%, thì vô tình những cái đó nó sẽ ép bạn phải giao dịch. Và chắc chắn rồi, khi mà chúng ta giao dịch với một cái tâm thế như thế thì nó sẽ không tốt một chút nào. Bạn sẽ không còn đủ kiên nhẫn để có thể chờ đợi những cái tín hiệu tốt. Điều thú vị là bài học lớn nhất từ các tổ chức tài chính không nằm ở số tiền họ sở hữu, mà nằm ở cách họ tư duy. Họ không tìm kiếm sự chắc chắn tuyệt đối, mà họ sẽ quản lý rủi ro. Họ chấp nhận rằng họ có thể sai và họ luôn chuẩn bị cho kịch bản xấu nhất. Trong khi nhiều trader mới thì lại làm điều ngược lại. Họ tìm kiếm một hệ thống không bao giờ thua, một chỉ báo luôn đúng, một chiến lược thắng 100%. Quá trình học đó thì bạn thử rất là nhiều thứ. Chưa đủ thời gian để đánh giá xem nó như thế nào. Bạn thấy rằng một vài lệnh nó thua, bạn đã bỏ chiến lược đó đi rồi và bạn lại đi học một cái kiến thức mới và áp dụng nó. Cứ như vậy thì sẽ rất khó để bạn có thể có được một kết quả giao dịch tốt. Không có một cái chiến lược nào có thể thắng 100% các cái lệnh giao dịch. Nó sẽ không tồn tại. Ngay cả những tổ chức lớn nhất thế giới cũng có giao dịch thua lỗ. Điều giúp họ tồn tại không phải khả năng đoán đúng mọi lúc, mà là khả năng kiểm soát rủi ro khi sai. Đó cũng là bài học mà mọi trader nên hiểu và học theo. Có rất là nhiều những cái thành phần tham gia thị trường như thế. Vậy ai mới thực sự là người kiểm soát thị trường Forex? Sau tất cả những cái gì mà chúng ta vừa mới tìm hiểu ấy, thì câu trả lời đó là không có bất kỳ cá nhân, không có bất kỳ tổ chức, không có bất kỳ cá mập nào hoàn toàn kiểm soát được thị trường Forex. Đây là thị trường tài chính lớn nhất thế giới, nơi mà hàng triệu người tham gia đang liên tục mua và bán. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là mọi người đều có ảnh hưởng như nhau. Các ngân hàng trung ương, ngân hàng thương mại lớn, quỹ đầu tư, tổ chức tài chính và các cái tập đoàn đa quốc gia chính là những cái nhóm có khả năng tạo ra tác động mạnh nhất lên giá. Nhưng ngay cả họ cũng không thể hoàn toàn kiểm soát được toàn bộ thị trường. Điều quan trọng đối với các trader cá nhân không phải là tìm cách đánh bại các cái cá mập này, mà là bạn cần phải hiểu cách dòng tiền vận động, hiểu cách thị trường hoạt động và học cách giao dịch cùng với xu hướng thay vì chống lại nó. Khi mới bước vào Forex, rất nhiều người dành thời gian đi tìm kẻ đứng sau thị trường, đi tìm bí mật của các cá mập, đi tìm lời giải cho mọi biến động giá. Nhưng theo thời gian ấy, thì bạn sẽ nhận ra một điều,
Thành công trong Forex không đến từ việc biết ai đang kiểm soát thị trường, mà đến từ việc kiểm soát chính bản thân mình, kiểm soát rủi ro, kiểm soát cảm xúc, kiểm soát kỷ luật giao dịch. Bởi vì đó mới là những cái thứ thực sự nằm trong cái tầm kiểm soát của bạn. Bạn không thể quản lý những cái gì nằm ngoài vùng kiểm soát của mình. Bạn thực hiện buy, sell rồi thì sau đó giá nó đi lên, đi xuống thì cái đó bạn không thể kiểm soát được, đúng không ạ? Bạn sẽ kiểm soát được là gì ạ? Bạn có quyết định giữ cái lệnh đó hay là không? Nếu như cái lệnh giao dịch đó không phải là một cái lệnh giao dịch tốt thì bạn hãy bỏ nó đi. Hãy cắt lệnh, kể cả cái lệnh đó đang là âm hay là dương. Và thứ nữa đó là bạn kiểm soát xem là cái quá trình cái lệnh đó nó hoạt động thì tâm lý giao dịch của mình nó như thế nào. Đó. Hiểu được điều này nó sẽ rất là quan trọng đấy ạ. Và trên đây là toàn bộ nội dung trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Nếu video hôm nay giúp bạn hiểu rõ hơn về câu hỏi ai thực sự kiểm soát thị trường Forex và giúp bạn có cái nhìn thực tế hơn về các cá mập tài chính, hãy nhấn like để ủng hộ kênh. Đừng quên subscribe kênh Tự học Forex và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video kiến thức Forex nền tảng, dễ hiểu và thực tế dành cho những người mới bắt đầu. Ngoài ra, hãy để lại bình luận bên dưới. Bạn có từng nghĩ rằng cá mập đang săn stop loss của riêng mình hay không? Và sau khi xem video này, góc nhìn của bạn về thị trường đã thay đổi như thế nào? Chúng tôi sẽ đọc và phản hồi trong những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của kênh Tự học Forex.